hòn đảo mang tên Đại Phước, được bao quanh bởi bốn mặt sông nước, mang lại không khí trong lành và sự riêng tư tuyệt đối. Với tổng diện tích 464,5 hectare, khu đô thị Swan Bay được định danh là đảo thượng lưu, mang đến phong cách sống nghỉ dưỡng tại gia dành cho những chủ nhân thành đạt. Năm 2017, đánh dấu sự hiện diện của Swan Bay trên bản đồ bất động sản Đông Sài Gòn. Kể từ đó đến nay, Swan Bay đã chuyển mình để trở thành một khu đô thị kiểu mẫu phía đông thành phố Hồ Chí Minh. Từ khu đô thị Swan Bay, cư dân có thể kết nối nhanh chóng với trung tâm thành phố Hồ Chí Minh bằng đường bộ với các tuyến cao tốc và đường thủy với các tuyến tàu chất lượng cao di chuyển liên tục theo các khung giờ trong ngày. Đặc biệt, cư dân sẽ được trải nghiệm đặc quyền di chuyển bằng du thuyền đẳng cấp. Swan Bay được biết đến là khu đô thị sở hữu chất lượng không khí trong lành gấp nhiều lần trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, nơi thiên nhiên chọn chốn dừng chân với không gian xanh tạo môi trường sống chất lượng cao dành cho cư dân. Chuỗi tiện ích chuẩn resort đẳng cấp giúp chủ nhân khu đô thị Swan Bay tận hưởng cuộc sống tiện nghi giữa thiên nhiên thuần khiết, sân góp hiện đại, đường chạy bộ ven sông, siêu thị tiện lợi, trường học quốc tế, phòng khám chất lượng cao, khu vui chơi trẻ em, sân thể thao đa năng, khu tiệc nướng ven sông. Chuỗi dịch vụ toàn diện và chuyên nghiệp với ứng dụng công nghệ thông minh giúp mang lại sự thuận tiện cho cư dân khu đô thị Swan Bay. Không chỉ là nơi an cư hướng đến các giá trị sức khỏe thể chất và tinh thần, khu đô thị Swan Bay còn thụ hưởng lợi thế từ các trục thương mại tạo điểm kết nối, giúp thu hút các thương hiệu phục vụ nhu cầu ẩm thực, giải trí, nghỉ dưỡng cho cư dân toàn đảo. Khu đô thị Swan Bay đã và đang phát triển 5 dự án thành phần. Mỗi dự án là một mảnh ghép riêng để tạo nên một bức tranh hoàn mỹ về một khu đô thị nghỉ dưỡng kiểu mẫu cho giới thượng lưu. Các dự án của khu đô thị Swan Bay đã tạo được tiếng vang trên thị trường bất động sản cao cấp và mang lại sự hài lòng tuyệt đối cho gia chủ. Swan Bay Marina Villas, với cảm hứng resort tại gia, tinh hoa nghỉ dưỡng, khu đô thị Swan Bay đã hoàn thiện Swan Bay Marina Villas, nơi bến du thuyền kề bật cửa, đem đến cảm hứng suốt 365 ngày nghỉ dưỡng tại gia dành cho cư dân. Các dinh thự ven sông, biệt thự ven sông, biệt thự vườn, biệt thự cảnh quan và nhà phố vườn tại khu đô thị Swan Bay được thiết kế tinh tế, đề cao sự kết nối cùng thiên nhiên. Swan Bay Garden Villas, sống theo cách của bạn, là cảm hứng mà Swan Bay Garden Villas mang đến cho những chủ nhân sở hữu. Với diện tích sân vườn lớn, mỗi căn nhà hiện diện giữa cảnh quan tuyệt đẹp, giúp gia chủ thỏa sức tận hưởng cuộc sống hài hòa cùng thiên nhiên. Swan Bay La Maison, với vị trí tiếp giáp mặt sông, những căn biệt thự Swan Bay La Maison nguy nga như những kiệt tác toàn bích sắc Pháp. Đây là dòng biệt thự mang đậm dấu ấn kiến trúc hiện đại cùng phong cách thiết kế mang âm hưởng nước Pháp, giúp mang đến nguồn sinh khí và sự thịnh vượng cho gia chủ. Le Centre Swan Bay, được ví như nhịp đập phồn hoa giữa trái tim khu đô thị Swan Bay. Le Centre là trung tâm giải trí và thương mại của toàn đảo, nơi nhịp sống năng động mang đến nguồn năng lượng tươi trẻ cho cư dân mỗi ngày. Bên cạnh hai tòa tháp căn hộ River Garden Residences mang đến phong vị đảo thượng lưu từ trên cao, các không gian biệt thự Le Centre sở hữu thiết kế cách tân, vừa đáp ứng nhu cầu phát triển kinh doanh, vừa thuận tiện cho cuộc sống nghỉ dưỡng. Oasis Swan Bay, lấy cảm hứng từ vẻ đẹp Nhật Bản, Oasis Swan Bay được kiến tạo với các dòng sản phẩm biệt thự thương mại, biệt thự cảnh quan, biệt thự ven sông và biệt thự cách tân, được chia thành 5 tuyệt phẩm: So, Se, Sumi, Miyabi và Richi. Với vị trí độc tôn, thiết kế tinh tế cùng hệ tiện ích đỉnh cao, khu đô thị Swan Bay đã được trao tặng nhiều giải thưởng quốc tế danh giá. Khu đô thị Swan Bay đã và đang trở thành một khu đô thị kiểu mẫu, mang đến không gian sống kết nối trên đảo thượng lưu với những trải nghiệm độc đáo, tôn vinh vị thế cá nhân. Khu đô thị Swan Bay, sống kết nối trên đảo thượng lưu.